Chào mừng các bạn đến với kênh review truyện AI. Hãy like và subscribe để nhận thông báo về video mới nhất nhé. Bạn đi về nhà và có 7 tiểu loli gọi bạn bằng cha. Họ thật sự đã đánh bất tỉnh mẹ mình và đưa tới nhà bạn. Khi tỉnh dậy, bạn thấy 7 người đẹp đang nằm trong phòng. Mặc dù tôi không nhớ chuyện gì đã xảy ra tối qua, nhưng nếu bạn muốn chạy trốn nhanh chóng thì không cần. Nguyên tắc trách nhiệm chạy trốn. Nhưng khoảnh khắc bạn mở cửa phòng, 7 Lolita nhỏ tràn vào, sau đó đè bạn xuống đất một cách thô bạo. Anh ta là kẻ bắt nạt các mẹ, anh ấy là một kẻ xấu. Chúng ta phải trừng phạt anh ta bằng cách biến anh ta thành cha của chúng ta. Điều đó đã dẫn tới tình trạng hiện tại, tất cả chỉ vì bạn đang đánh nhau với bạn bè, thua cực và đi hiến tặng nòng nọc. Bạn có gen siêu mạnh, ở kiếp trước bạn đã hỗ trợ anh Đại Mã thành lập tập đoàn Ali. Thời niên thiếu đã giúp Tiểu Mã Ca xây dựng tập đoàn xí Nga, chỉ trong vài năm tài sản ròng của anh đã tăng lên hàng trăm tỷ. Bạn thậm chí đã gặp được người phụ nữ có thể bảo vệ bạn đến hết cuộc đời. Nhưng cô ấy chết vì ung thư vào đêm đính hôn, 5 năm đồng hành, cho đến lúc cuộc đời kết thúc, bạn vẫn chưa quên anh ấy, thế là tôi quay lại nơi lần đầu tiên gặp nhau. Sống một cuộc sống ẩn dật ở đó, hôm nay bạn vẫn như vậy, chơi piano trong sân, bài hát nhớ vị hôn thê đã mất, tuy nhiên, một vài tiếng kêu hốt hoảng lọt vào tai bạn, khi bạn quay lại, nhìn thấy ba loli nhỏ đang lao về phía mình. Cơ thể nhỏ bé cứ treo trên cơ thể bạn, đôi mắt to nhìn bạn đẫm lệ, cảnh tượng này cũng khiến tổ chương trình đang theo dõi cách đó không xa một trận chấn động. Ban đầu họ đến đây để ghi lại một chương trình về phong cách sống, trên đường đi tôi gặp ba cô bé đã bỏ nhà đi. Sau khi biết tin các cô bé đang đi tìm cha, nhóm chương trình sẽ giúp nhau tìm kiếm, cuối cùng cũng tìm thấy mục tiêu là bạn. Họ nghĩ đến, cha ba người là cùng một người, bạn cúi đầu xuống và nhìn lại chính mình, trên người ba loli có chút bối rối. Mình thậm chí còn không có vợ và cũng chẳng có con cái gì cả. Nhìn vào biểu hiện không tin tưởng của bạn, Quan Thiến Thiến bĩu môi, cha chính là cha của Thiến Thiến. Dương An An cũng với đôi mắt đỏ hoe, cha không cần con sao? Giao Giao đang giữ chặt chân bạn. Những đứa trẻ khác có cha, con là người duy nhất không than vãn, nhưng cảnh này đã bị một vài cô bé chặn lại. Gia đình Lý đã xem trực tiếp, ông Quan nhìn con gái với vẻ mặt tái nhợt. Anh ấy biết những đứa trẻ này là Quan U Lan và một số người bạn thân nhất của cô. Anh ấy sẽ ôm những đứa trẻ dễ thương này trong mỗi lần tụ họp, nhưng vào lúc này, bọn họ kỳ thực đang ôm cùng một người, gọi họ là cha. Ông Quan không kìm được cơn tức giận nữa mà nhìn con gái. Quan U Lan hơi tái nhợt, cô biết chuyện đó không thể giấu được nữa, chỉ có thể cắn viên đạn và nói ra. Ngay từ đầu cô đã biết mình sẽ trở thành nạn nhân của hôn nhân. Thế là cô đau lòng quá nên hẹn mấy đứa bạn thân đi uống rượu. Sau đó cô mới nhận ra rằng những người bạn thân nhất của cô cũng gặp phải những rắc rối tương tự như cô. Mặc dù một số công ty hoạt động trong các lĩnh vực khác nhau, nhưng không có ngoại lệ, cuộc hôn nhân đã được sắp đặt. Vì thế họ đã có một quyết định táo bạo trong lúc say rượu, mượn hạt giống để sinh con. Nhưng cuối cùng họ đã chọn cùng một người. Cuối cùng theo gợi ý của Dương Mạc Kỳ, 7 người đều dùng nòng nọc của một người. Ai thành công thì sẽ sinh con, người thất bại chọn người khác. Không thể ngờ rằng cả 7 người họ đều thành công và sinh con gái cùng tháng. Mặc dù cô bị sốc trước sức mạnh gen của người đó, nhưng họ vẫn giữ bí mật và con gái của họ cũng thể hiện tài năng đáng kinh ngạc. Dương An An trở thành hacker hàng đầu thế giới khi mới 5 tuổi. Quan Thiến Thiến có tài năng âm nhạc đáng kinh ngạc và thành thạo nhiều loại nhạc cụ. Giao Giao giúp mẹ cô quản lý công ty hàng chục tỷ. Mỗi đứa trẻ đều có những phẩm chất tuyệt vời và 7 người phụ nữ cũng biết. Tất cả điều này là do đã thừa hưởng gen mạnh mẽ của bạn. Quan U Lan vốn tưởng rằng mình sẽ giữ bí mật này mãi mãi, nhưng người ta phát hiện ra 7 đứa trẻ biến mất cùng lúc. Bây giờ ba loli nhỏ đã tìm thấy bạn và đã được báo cáo. Ông Quan đau khổ nhìn con gái, đều trách mình lúc đầu ép buộc con gái an bài. Tất cả điều này là lỗi của riêng mình. Vì vậy ông đã sắp xếp để con trai mình là Quan Đồng đưa Quan Thiến Thiến về. Đồng thời, ba tiểu loli vẫn còn ở làng Mạn Ký, treo trên người bạn và không chịu đi xuống. Cho dù bạn có giải thích thế nào, họ luôn khăng khăng rằng bạn là cha của họ. Họ biết rất rõ rằng cha họ không biết họ, thậm chí không biết họ tồn tại. Dương An An duỗi cánh tay nhỏ bé của mình ra và ôm lấy cổ bạn, nói nhỏ vào tai bạn, cô đã hack hệ thống của chú Đại Mã và biết tất cả bí mật của bạn. Đôi mắt của bạn đột nhiên nhìn đi khắp nơi, làm thế nào mà cô bé 5 tuổi này biết được? Nhưng khi cúi đầu xuống và nhìn vào mắt bạn, ba loli nhỏ tỏa sáng, cảm thấy buồn không thể giải thích được. Có lẽ có 3 đứa con xinh đẹp, có con không phải là điều xấu, nhưng bây giờ bạn phải tìm ra tại sao bọn nhỏ biết điều này. Người đẹp Trương Tử Phong của tổ chương trình có chút bối rối. 3 đứa nhỏ vừa được họ mang về, bây giờ họ đang bám vào bạn, nhưng nếu bạn không bận tâm điều này, thật khó để cô ấy nói bất cứ điều gì. Sau đó cô ấy hỏi tên bài hát bạn vừa hát, gọi là Không Ai Biết. Bạn nhìn lên bầu trời xa xăm và những đám mây trắng, cất giọng trầm, pha trộn chút hồi ức. Dương An An nhìn sâu vào đôi mắt bạn, cô nhẹ nhàng đặt bàn tay nhỏ bé của mình lên khuôn mặt. Cha, đừng đau lòng. Bạn hơi giật mình và nhìn cô bé trong vòng tay mình. Nhìn biểu cảm dễ thương quá, giống như cô có thể cảm nhận được tâm trạng của bạn. Một cảm giác khó tả chảy qua tim bạn. Rõ ràng đây là lần đầu tiên bạn gặp đứa trẻ này, nhưng có một cảm giác quen thuộc, cứ như thể bạn thực sự là cha của đứa trẻ này. Tôi có thể biết tên cháu được không? Tên con là Dương An An. Thấy bạn mỉm cười, tâm trạng của bé loli cũng tốt hơn. Một bé loli khác cũng nhảy cẫng lên không chịu thua kém. Cha, con cũng muốn ôm. Tay phải còn lại của bạn đã bế cô bé lên.
con tên là Quan Thiến Thiến, cha ơi xin hãy nhớ tên con. So với hai loli trẻ con kia, đứa còn lại bình tĩnh hơn nhiều. Cô không mở miệng đòi ôm, nhưng sự ghen tị trong mắt không thể giấu được. Con là Ôn Giao, dù ba đứa trẻ không phải là chị em ruột, họ trông giống nhau một cách đáng ngạc nhiên. Bạn mỉm cười và gật đầu. Càng yêu cô bé ấy hơn, thật đáng tiếc khi bạn không thể có con với Vũ ca, nếu là con gái thì chắc chắn cô ấy cũng sẽ dễ thương như họ. Ba đứa trẻ đặc biệt im lặng khi nhìn thấy bạn, đều dính ở cánh tay hoặc trên người bạn. Thời gian dần trôi qua, tổ chương trình không muốn làm phiền bạn quá nhiều, muốn đưa ba cô bé loli về nhà, tìm kiếm cha mẹ ba em nhỏ qua phòng truyền hình trực tiếp. Tiểu loli nghe được lời này lập tức trở nên lo lắng. Tiểu Thiến đang ôm bạn thật chặt, giọng nói như sắp khóc, tôi muốn ở lại với cha, chúng tôi đã tìm thấy cha, các người có thể yên tâm ra đi. Nói xong, đầu nhỏ của cô lại tựa vào người bạn, khuôn mặt nhỏ nhắn đầy sự thích thú. Những người trong tổ chương trình đột nhiên cảm thấy có chút đau nhức. Tại sao lại có cảm giác như mình không thể đưa đi được, nhưng để ở đây lại không an tâm, chỉ có thể mời bạn đến nhà nấm với tư cách là khách. Ba đứa bé thấy bạn đồng ý thì ngoan ngoãn buông tay ra, theo bạn đến nhà nấm. Nhà nấm cách nhà bạn bằng con đường hoa. Quan Thiến Thiến không thể không buông tay bạn ra khi nhìn thấy hoa, muốn chạy và chơi trên đường, nhưng vừa buông ra cô lại nhanh chóng siết chặt vòng tay. Đôi mắt to đầy miễn cưỡng, nhưng cô ngoan ngoãn đi theo bạn. Dương An An có khí chất của một cậu bé, không quan tâm đến quá khứ. Trong mắt tôi chỉ có cha. Ôn Giao nhìn cử chỉ nhỏ nhắn của Tiểu Thiến, mỉm cười. Thiến Thiến, cậu chỉ cần buông ra và chơi. Là chị cả Ôn Giao luôn chăm sóc em gái mình, nhưng cô vẫn cảm thấy có chút ghen tị. Quan Thiến Thiến mím môi, cậu muốn lợi dụng tôi để được nắm tay cha phải không? Đừng cố nói dối tôi. Ôn Giao có vẻ ngạc nhiên. Cậu thật thông minh. Nụ cười của Thiến Thiến chợt biến thành cái bĩu môi. Cậu nói tôi là một kẻ ngốc. Chứng kiến sự tương tác của ba bạn nhỏ, Trương Tử Phong chỉ nghĩ rằng nó thật dễ thương. Mối quan hệ của các bạn rất tốt. Ngay sau đó, ba đứa nhỏ mở miệng nói không. Dù họ đã cùng nhau đi tìm cha, nhưng họ là đối thủ cạnh tranh. Giữa họ có một thỏa thuận, ai có thể làm cho cha thích mình, hoặc yêu mẹ của họ, ai có thể là con gái của cha. Sắp tới nhà nấm rồi, vị khách nữ đầu tiên cũng có mặt tại trường quay nóng. Bạn thấy vậy liền bước tới lấy vali của cô ấy. Tôi giúp cô. Vali của con gái khá nặng. Nhiệt Địch hơi ngạc nhiên khi nhìn thấy khuôn mặt đẹp trai của bạn. Đây là tên cha ruột của con gái chị Mật, ngoại hình và khí chất này thuộc hàng top trong làng giải trí. Lúc này, Dương An An ở một bên, nhảy về phía bạn. Cha thật lợi hại, một chiếc vali nặng như vậy, nhặt nó lên cùng một lúc. Đột nhiên Dương An An nhìn thấy bóng người phía sau bạn và làm mặt nhỏ. Nhiệt Địch mỉm cười bước tới và nắm lấy bàn tay nhỏ bé của Dương An An. Sau đó cô nhìn bạn, tôi có thể bế đứa trẻ này được không? Được sự đồng ý của bạn, cô trực tiếp ôm Dương An An. Dương An An có chút lo lắng khi nằm trong vòng tay cô, bởi vì cô biết Nhiệt Địch chắc chắn là gián điệp được mẹ cô cử đến. Mình chưa muốn rời xa cha. Nhiệt Địch thấy An An muốn vùng vẫy, thế là thì thầm vào tai cô, nếu muốn ở lại thôn Mãn Kỳ thì chỉ cần ngoan ngoãn nghe lời. Yên tâm, tôi đã không đưa cháu trở lại. Dương An An trở nên im lặng ngay sau khi nghe điều này. Nghĩ sẽ ổn thôi miễn là cô ta không đưa về nhà. Sau đó Nhiệt Địch thay Mật tỷ kiểm tra năng lực đời sống của bạn, chủ động đeo tạp dề vào nấu ăn cùng bạn. Các bạn nhỏ chứng kiến cảnh này đều rất bất ngờ, bởi vì họ biết một người mẹ, bài kiểm tra giống như bài kiểm tra dành cho tất cả các bà mẹ. Đột nhiên họ đều mong bạn có thể vượt qua suôn sẻ. Ở đây bạn đang làm món gà quay, đặc sản của người Đại, nhưng phát hiện thiếu một số thành phần. Bạn nhìn ba cô bé loli, bạn nhỏ nào sẵn sàng giúp cha lấy lá chuối? Quan Thiến Thiến và Dương An An vội vàng giơ tay. Tất cả đều muốn nhận được sự ưu ái của cha thông qua việc này. Vậy thì cha sẽ để nó cho các con. Bạn mỉm cười và gật đầu đồng ý. Nhưng không ngờ bạn lại phát hiện Giao Giao bất động khi làm như vậy. Giao Giao, con có thật sẽ không hái lá chuối không? Đơn giản quá, con không muốn đi. Trong lời nói của Giao Giao có chút kiêu ngạo. Cô bé nghĩ tay mình là để xử lý mọi việc. Khi nhìn thấy vẻ kiêu ngạo của Giao Giao, bạn cảm thấy có chút đáng yêu. Nhưng không biết tại sao, trên người cô bé tỏa ra một phần nào khí chất thương mại. Sau một lúc, Dương An An và Quan Thiến Thiến chạy lại với lá chuối. Cha ơi nhìn kìa, lá chuối của Thiến Thiến đẹp nhất, không chịu thua kém. Dương An An giơ lá chuối lên, của con mới lớn nhất. Cha nhìn kìa. Khi nhìn thấy điều này, bạn lần lượt chạm vào đầu của hai cô bé. Của Thiến Thiến đẹp hơn, của An An thích hợp làm bánh hấp hơn. Dương An An mỉm cười tự hào. Cô cảm thấy mình hơn Thiến Thiến liền đẩy nó xuống. Giao Giao ở một bên nhìn hai người. Cuộc thi của trẻ em trông thật buồn cười. Hừ, hai đứa quỷ nhỏ. Nhưng vào lúc này, một cô bé đeo khẩu trang và kính râm, Lê Chính khóc và đến làng Mạn Kỳ để đối mặt. Hu hu hu, làm thế quái nào mà chuyện này lại diễn ra được? An An cứu tôi với, bây giờ trời đã tối rồi. Cô bé loli lau nước mắt và làm theo chỉ dẫn của An An, tiếp tục tìm kiếm tuyến đường đã cho. Tôi sẽ gặp cha tôi sớm, động lực duy nhất giúp cô tiến về phía trước. Ở đây tại nhà nấm, ba đứa nhỏ đều đang nhìn chằm chằm vào tay bạn, mong cha lấy lá chuối họ hái. Nhưng An An và Thiến Thiến là hai quỷ nghịch ngợm, thấy lá chuối của mình không được chọn, cảm giác khó chịu. Thiến Thiến muốn cha dùng lá chuối của con. Những giọt nước mắt bất bình của Quan Thiến Thiến sắp rơi xuống. Dùng An An cho cha có được không? Dương An An cũng bắt đầu hành động quyến rũ. Rốt cuộc sau khi đạt đến mức này, ai thực sự có thể có được cha? Không ai muốn thừa nhận thất bại. Nhiệt Địch theo dõi cuộc tranh cãi giữa hai cô bé,
không hề có ý định tham gia. Khi bạn nhìn thấy điều này, bạn không biết nên cười hay nên khóc. Xem xét các thành phần còn lại, hai cô bé đang khóc vừa cười vừa nói, sau đó tôi nấu vài món khác, còn việc sử dụng tất cả của các con thì sao? Hai đứa trẻ nghe được điều này rất vui mừng nhảy cẫng lên, cuối cùng cũng tìm được địa điểm. Cô bé đáng yêu lúc này đang mệt và đói, cô nghĩ cô có thể gặp lại cha, nhưng cô thấy khoảng sân và những ngôi nhà trống rỗng. Cha, An An, họ đi đâu rồi? Đôi mắt bối rối của cô bé dễ thương ươn ướt. Bên trong ngôi nhà nấm, Dương An An nóng lòng nhặt một miếng chân gà nhét vào miệng, đồ ăn cha nấu rất ngon. Bạn nhìn cô ấy với vẻ hài lòng, không biết tại sao nhưng trái tim bạn cảm thấy tràn đầy. Cảnh hai cha con nhìn nhau ấm áp, vừa rồi bị cô bé đáng yêu đang đi tới cửa nhà nấm nhìn thấy. Nghĩ mình cảm thấy lạnh và đói sau khi lang thang cả ngày. Nhưng xú nhà đầu Dương An An này, thực sự đã tận hưởng tình yêu của cha từ trước. Cô bé dễ thương tức giận đến mức dậm chân, hét lên bằng tất cả sức lực của mình. Dương An An, âm thanh này đáng sợ như sư tử gầm về phía đông, tập gây sốc cho An An và mọi người. Xong rồi, tại sao cô lại quên mất? Đôi bàn tay nhỏ bé hoảng loạn của Quan Thiến Thiến không biết để vào đâu, bàn tay nhỏ bé cầm đũa của Dương An An đang run rẩy. Giao Giao vẫn bình tĩnh và nuốt nước bọt. Sau này tôi sẽ nói rằng tất cả chúng ta đều đã quên. Chúng ta cùng nhau giải quyết nhé. Quan Thiến Thiến và Dương An An lúc này cũng hoảng sợ và gật đầu. Đợi đối phương lao vào sân nhà nấm, Dương An An lo lắng nhắm mắt lại và, chị em các người lén đếm đến, chính chúng tôi đã quên. Dương An An mở mắt, nhìn Quan Thiến Thiến và Giao Giao bối rối. Các cậu đã phản bội tôi. Quan Thiến Thiến nhắm mắt lại với lương tâm cắn rứt không dám nhìn. Giao Giao ho 2 lần và nhìn đi chỗ khác. Cô bé dễ thương sắp nổi giận, đột nhiên cô ấy thấy bạn đang nhìn cô ấy với ánh mắt nghi ngờ. Là cha. Những giọt nước mắt lớn rơi xuống từ đôi mắt của Như Du. Sau khi hét lên, cô lao thẳng vào vòng tay của bạn. Cha, bạn ngay lập tức bối rối. 3 đứa con gọi cha trong ngày, bây giờ ở đây có một đứa khác. Điều này khiến bạn tự hỏi liệu bạn có phải là người duy nhất trí nhớ rối loạn và Ngọc Ca sinh con. Nếu đó là trường hợp, bạn hy vọng 4 đứa trẻ này thực sự là con gái của bạn. Nhưng thật đáng tiếc rằng tất cả những điều này chỉ là hy vọng viển vông của bạn. Bạn vỗ nhẹ vào lưng cô bé. Bạn có thể nói cho chú biết chuyện gì đang xảy ra không? Cô bé dễ thương vừa khóc vừa lắc đầu. Không phải chú, là cha. Bạn nở một nụ cười bất lực trên môi và không tiếp tục nói. Cứ tiếp tục vỗ về cô bé đáng yêu, mong cô ấy có thể thư giãn. Cùng lúc đó, bên trong biệt thự bãi biển, Như Thiên Tiên người đã mất con gái, lúc này đang dậm chân lo lắng. Cho đến khi cô nhận được tin nhắn nhắc nhở và xem qua nó, mở ngay phòng phát sóng trực tiếp mà bạn hằng mong ước, hình ảnh trước mắt khiến cô ban đầu vui mừng, sau đó lại bối rối. Con gái mình Du Du đã tìm thấy cha, từ khóc lóc đến nức nở rồi dần dần bình tĩnh lại, một giai điệu sôi nổi vang lên, như thể có một loại sức mạnh ma thuật nào đó, Như Du dần dần bình tĩnh lại. Tôi thấy Du Du nghiêng đầu nhỏ và hỏi, cha, đây là bài hát gì? Bạn sắp nói, nhưng lại nghe được Bành Bằng ở một bên kinh ngạc kêu lên. Âm thanh chuyển động, lúc này thầy Hoàng mới nhận ra đứa nhỏ này chính là ngôi sao nhí Như Du Du. Du Du, tại sao cháu lại ở đây một mình? Mẹ và người đại diện của cháu ở đâu? Đối mặt với sự tra hỏi, Như Du cảm thấy tội lỗi, nhưng chợt nghĩ tới những lời mình vừa nghĩ tới. Tôi đến đóng phim và đột nhiên bị lạc. Tôi có thể ở lại không? Trước khi bất cứ ai khác có thể mở miệng, Trương Tử Phong đương nhiên hưng phấn trả lời. Cảm ơn chị Tử Phong. Ngẫu nhiên hôn vào má Trương Tử Phong. Như Thiên Tiên không biết cười hay khóc khi nhìn thấy cảnh tượng này. Khả năng diễn xuất của con gái tôi thật tuyệt vời, không ai có thể biết được cô ấy đang nói dối. Sau đó tôi nhìn thấy Dương An An và vài cô bé đang đứng sang một bên. Lập tức hiểu ra nguyên nhân, nhưng ngay lập tức lại bắt đầu cảm thấy sợ hãi.